Xin chào mọi người. Hôm nay tôi xin chia sẻ thủ thuật sử dụng layer lớp trong AutoCAD. Ở đây tôi có một bản vẽ sử dụng layer. Layer được quản lý trên thanh công cụ ở vị trí này. Chúng ta có thể mở layer bằng cách nhấp vào mũi tên xổ xuống để thấy được bản vẽ sử dụng bao nhiêu layer. Với các bản vẽ mới, chúng ta chỉ có một lớp duy nhất là lớp 0, lớp mặc định của AutoCAD. Với các bản vẽ chúng ta đã vẽ và sử dụng layer, chúng ta sẽ có các lớp mà chúng ta đặt. Ví dụ trong bản vẽ này, tôi có rất nhiều lớp. Trong một lớp cũng có nhiều thuộc tính. Ví dụ ở đây chúng ta có thuộc tính cho nhìn thấy hoặc không cho nhìn thấy lớp đó, đóng băng hoặc giã băng cái lớp đó, khóa hay mở khóa cái lớp đó, và cuối cùng là thiết lập màu cho lớp. Để có nhiều thuộc tính hơn, chúng ta có thể vào Layer Property. Ở trong này còn có thêm nhiều các thuộc tính của layer. Ví dụ như là Light Type, kiểu đường nét, Light Weight, độ dày đường nét, vân vân. Tôi không đi chi tiết về lớp, mà tôi chỉ giới thiệu cách chúng ta sử dụng lớp thôi. Ta mở lớp và ta đóng hộp thoại layer ở đây. Như vậy, đối với một bản vẽ, chúng ta có thể sử dụng lớp để quản lý. Ví dụ trong bản vẽ này, chúng ta có các lớp sau. Lớp 0 là lớp mặc định của AutoCAD. Lớp chú thích là lớp do chúng ta đặt để quản lý cái phần ghi chú thích cho bản vẽ. Cái lớp tiếp theo là cái lớp mặc định của AutoCAD tự hình thành khi chúng ta sử dụng lớp. Lớp tiếp tục là lớp đường bao. Tên lớp là do chúng ta đặt. Lớp đường bao ta set màu xanh, kiểu đường nét là liên tục, độ dày nét là 0,5. Lớp đường tâm ta set màu là màu hồng, kiểu đường nét là đường center, độ dày là mặc định. Tiếp đến lớp kích thước ta set màu vàng, vân vân. Như vậy để thiết lập các lớp, chúng ta vào hộp thoại này. Ví dụ tôi mở bản vẽ mới và tôi tạo lớp ở đây. Chúng ta có các biểu tượng tạo lớp, xóa lớp. Ở đây tôi chỉ giải thích những biểu tượng chính để phục vụ cho việc tạo lớp với bản vẽ 2D thôi. Tôi muốn tạo lớp mới, ta nhấp vào biểu tượng này, New Layer, ta bấm chuột cho ta một lớp mới có tên mặc định là Layer 1. Ta tiếp tục ta bấm cho Layer 2, tiếp tục bấm cho Layer 3. Như vậy chúng ta có thể liên tục tạo lớp và chúng ta lại thay đổi và đặt tên cho lớp này. Ví dụ ở đây tôi đặt tên lớp này là lớp đường tâm. Ta gõ đường tâm và thiết lập. Chúng ta cũng có thể xóa lớp. Tôi xóa lớp ở đây, tôi chọn lớp và tôi xóa. Tôi tạo. Như vậy ta có thể xóa lớp và tạo lớp trong hộp thoại này. Tiếp tục là ta có thể set các thuộc tính về màu sắc. Tôi chọn màu sắc ở đây. Tôi chọn về kiểu đường nét ở đây. Tôi nhấp chuột vào đây và chọn kiểu đường nét ở đây là đường center thì tôi phải lốt nó lên. Muốn chọn đường nét ở đây tôi phải chọn vào chức năng lốt và tìm vào thư viện của đường nét. Ở đây tôi chọn là center, đường tâm. Ok, xác nhận. Ok. Lúc này nếu ta để lớp này hiện hành
và ta vẽ ở đây một đường, thì lúc này đường này là đường center. Chúng ta có thể tạo lớp và đặt các thuộc tính cho lớp trong khẩu thoại Layer Property này. Về sử dụng lớp, tôi lấy một ví dụ sau. Giả sử trong bản vẽ này tôi muốn ẩn tất cả các phần ghi chú đi, tôi chọn vào đây, chọn trực tiếp trên này, bấm vào mũi tên của hộp thoại, ta chọn ẩn đi phần chú thích. Toàn bộ chú thích đã được ẩn đi. Tôi phần kích thước, tôi muốn kích thước ẩn đi, tôi nhấp vào đây, tắt phần kích thước đi. Như vậy chúng ta có thể chỉnh sửa bản vẽ mà không sợ vướng vào các cái thành phần khác. Với bản vẽ này, đây là một bản vẽ rập của may thời trang. Ở đây tôi cũng dùng lớp, gồm có các lớp tôi đặt là lớp chỉ dẫn, lớp công thức, dựng hình, đường trục, khung in, vân vân. Thì tất cả những cái này nếu tôi để cho hiện hết lên thì toàn bộ các cái object được hiện trên bản vẽ. Tuy nhiên tôi chỉ muốn in ra cái phần rập chính thôi, còn tất cả các cái phần ghi chú không cần thiết cho cái bản vẽ rập thì tôi ẩn đi. Tôi sẽ làm như sau. Tôi có thể cho ẩn các lớp chỉ để hiện lớp để in ra bản rập với những đường nét kích thước cần thiết. Tôi để chỉ dẫn, tôi ẩn đi công thức, tôi ẩn đi lớp dựng hình, tôi cho hiện không in để tôi in từng vùng, tôi ẩn lớp kích thước, ẩn lớp nét phụ, cho hiện lên ráp bản in để chúng ta có thể ráp các bản A4 với nhau. Tôi ẩn lớp text. Như vậy sau khi ẩn xong, chúng ta có được bản vẽ rập của sản phẩm này như mong muốn. Ở đây tôi sẽ in ra một bản chung để hướng dẫn cách chúng ta ráp các thành phần với nhau. Tôi in ra bản PDF khổ giấy A4. Tôi chọn Photoshop Reader PDF Printer, chọn khổ giấy A4, chọn in theo cửa sổ. Tôi chọn bản vẽ bên này. Trên này tôi chọn in một màu đen. Ở đây chọn vừa khổ giấy. Ở đây tôi chọn canh giữa khổ giấy. Ở đây tôi xoay lại để cho vùng in vừa với khổ giấy. Sau khi chọn xong, chúng ta nhấp vào Preview để xem trước bản in. Như vậy chúng ta có bản in tổng thể của mẫu này. Chúng ta có thể nhìn vào đây để chúng ta biết được vị trí của thân trước, thân sau, tay áo, cổ áo và túi. Ta cũng biết được cách chúng ta ráp các vùng in với nhau. Ví dụ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Phía bên đây là các vùng T1, T2, T3. Trên này là C1, C2. Khi muốn trở lại như bản vẽ ban đầu, ta cho hiện tất cả các lớp như lúc đầu. Tôi cho hiện các cái lớp sau. Khung in có thể ẩn đi, kích thước hiện lên, nét phụ hiện, số liệu đo hiện lên, text hiện lên. Chúng ta quay trở lại bản vẽ như ban đầu. Việc sử dụng layer giúp chúng ta thuận lợi trong quản lý bản vẽ.
một vài chia sẻ xin gửi đến mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào, hẹn gặp lại.